nhá tidang hontu sukhita hontu nhá tayo tidang no nhá tidang hontu sukhita hontu nhá tayo idang punyang asawakadayo đọc tiếng Việt nhé. Trong sạch làm đây hay là pháp duyên lành để dứt khỏi những điều ô nhiễm ngủ ngầm nơi tâm trong ngày vĩ lai. Do sự phước báu mà chúng con đã trong sạch làm đây, xin được chưa phước đến thân bằng quyến thuộc đã qua vãng, cầu mong cho các vị ấy hằng được sự an vui. Do sự phước báu mà chúng con đã trong sạch làm đây, hay là muôn duyên thần bằng quyến thuộc còn đang hiện tiền, cầu mong cho các vị ấy hằng được sự an vui. Do sự phước báu mà chúng con đã trong sạch làm đây, xin chưa phước đến cả xoan càn thác bà cùng long vương dưới nước trên trời. Từ tọa lạc tại ngôi nhà này, cầu mong cho các vị ấy hằng được sự an vui. Sadhu, sadhu, sadhu. Okay. So we'll translate. So first, now you're going to share merit. So it's good for you to know what is merit. Bây giờ mình sẽ ngồi hướng chi phút và mình hiểu. Chị có giúp một cái này cái sao cho bạn. Mình sẽ hồi hướng và chi phút. Đầu tiên mình cần biết được là hồi hướng và chi phút là gì. So there are 10 kinds of merit. Có 10 cái công đức, 10 loại công đức. First, generosity. Đầu tiên là sự rộng lượng. There are 10 kinds of things you can do. Tức là có 10 thứ mình có thể bố thí cúng dường được. Food, Đồ ăn, drink, nước uống, clothes, y áo, vehicles, phương tiện đi lại, flowers, hoa, perfumes, nước hoa, dầu thơm, ointments or dầu, powders or whatever you apply for beauty. dầu và soda into ointment. Các dầu và các thể loại bột mà mình có thể dùng để trang điểm. Like the word vilepana is like anything you rub. Tức là tất cả những gì mình có thể bôi được trên da. So you rub the powder also, so it's there. Places to sleep. Trú xứ. Places to stay. Tức là chỗ để ngủ và chỗ để ở là chia thành hai cái. And light. Và ánh sáng. Now you need to remember that when you donate money, you actually do not donate money, and it's not possible to donate money to monks. Các bạn và mình nên để ý là khi mà mình cúng dường tiền, tiền tài ấy, thì thật ra nó không phải là tiền và không có cách nào để mà mình có thể cúng dường tiền đến cho một nhà sư hết. The Buddha has never ever suggested that donation of money would be a merit. Đức Phật không có nói rằng cái việc cúng tiền, cúng tiền tài là một công đức. And monks are never owners of money. Bởi vì các nhà sư thì không thể cầm tiền được. And if a monk thinks he is owner of money and accepts money by his hands, he has committed an offense, and all of the monastery monks have to assemble to solve the problem. Nếu một nhà sư biết được cái mình đang nhận là tiền và vẫn nhận nó thì
nhà sư đó đang bị đứt giới, và lúc đó thì toàn bộ cái thiền viện đó sẽ phải tập hợp lại để mà so they assemble to. Yeah, all of the monks of the monastery can have to come together, and the monk will have to say, you know, I have accepted money. Now, what are we going to do with that? And then they will select one monk who will take the money, and then they will ask him, go far and throw it away, and don't look where it fell. Tức là khi đó thì tức là các nhà sư sẽ, tất cả các nhà sư của tu viện đấy sẽ làm chứng, thì nhà sư mà nhận tiền sẽ nói là dạ kính tức là thưa đại chúng là con đã nhận tiền và con đã phá giới, như vậy thì bây giờ con phải làm gì? Thì khi đó mọi người sẽ chọn ra một sư cầm cái cục tiền đó, xong đi đến một nơi xa, thật là xa, không nhắm mắt lại, quay đi thôi, qua cái cục tiền đó để không có thấy được cái cục tiền đó nó rớt ở đâu hết. Now today, of course, you will see many monks who take money and use money and buy things, sell things. Nhưng mà ngày nay thì mình có thấy rất là nhiều nhà sư nhận tiền, cầm tiền, dùng tiền để mua bán, tức là để mua cái này cái kia. But that's because they do not have faith in the Buddha. Nhưng mà họ làm như vậy vì họ không có niềm tin vào Đức Phật. The monks who have faith in the Buddha, they follow the Buddha's decision. Bởi vì những nhà sư mà có niềm tin vào Đức Phật thì họ sẽ làm theo những gì Đức Phật chỉ. The fact that monks do not touch money, that they do not accept money into their hands, is very specifically, very explicitly written in the basic rules of monks. So the fact that they cannot accept money. Yes, that they cannot touch money, they cannot accept money. Cái luật là một sư, tức là luật là một sư không có được cầm tiền, không có được nhận tiền, tức là viết rất là rõ và rất là rõ ràng ở trong luật. So monks are not allowed to accept money, they are not allowed to use them, and it's not possible to donate money. Nên là đó là tức là nhà sư thì không thể nhận tiền, cũng không thể dùng tiền, thành ra mình không thể cúng dường tiền cho sư được. So how does it work? Nên là cái vấn đề này tức là mình sẽ nghĩ về nó, mình sẽ xem nó như thế nào, nghĩ về nó như thế nào. When people donate money, a monk's helper, assistant, accepts the money. Thì khi mà có một người cúng tiền thì sư sẽ phải có một trợ giả để nhận cái số tiền đó. The Buddha has explicitly permitted monks to have an assistant. Và Đức Phật thì cho phép sư có trợ giả. Then, when the monk needs something, he comes up to the assistant and says, I need a robe, I need this kind of meal, or I need this kind of medicine. Khi mà sư cần cái gì thì sư đến nói với trợ giả là tôi cần cái y này, hoặc là tôi cần bữa ăn này, hoặc là tôi cần cái loại thuốc này. And then the assistant will go, and when it is the right time, he will provide the needs to the monk from the donated money. Rồi sau đó thì người trợ giả sẽ đi mua hoặc là chuẩn bị, và vào một lúc thích hợp thì sẽ dâng cái món đồ đó lên cho nhà sư. Now suppose that the assistant is a bad person and uses the money for fun. Ví dụ như là ví dụ như người trợ giả đó là họ không có hoàn thành, tức là họ không có được trung thực cho lắm, họ lấy cái số tiền đó để đi mua sắm cho riêng mình. Now the thing is that the money is not possession of the monk. Vấn đề là cái số tiền đó nó không phải là, nó không thuộc quyền quản lý, không thuộc quyền sở hữu của nhà sư, của vị sư. It's not possession of the assistant either. Cũng không phải là một quyền sở hữu của cái người trợ giả. It's the possession of the donor. Mà nó là thuộc quyền sở hữu của các ký chủ. Therefore, if the assistant does anything wrong with the money, the monk doesn't say anything to the assistant. Đó là lý do tại sao mà kể cả khi người trợ giả dùng cái số tiền đó sai mục đích hoặc dùng cho riêng mình thì sư cũng không có được nói gì với người trợ giả đó hết. The monk should not be angry, he should not be sad, he should not shout at that assistant at all. Nhà sư không nên tức giận, la mắng hay là trách móc gì người trợ giả. The monk should go to the donor of the money and say, dear donor, your money has been wasted. Please find out what happened so that your money does not perish. Thì lúc đấy thì cái việc mà nhà sư phải làm là đến gặp vị thí chủ, các thí chủ đã cúng dường cho mình, và nói với thí chủ là thưa các thí chủ là cái tịnh tài mà tức cái tiền mà người ta cúng dường không có được sử dụng đúng vào mục đích, thì xin mọi người hãy xem xét lại cái việc sử dụng cái số tiền này để cho cái công đức của mọi người không có bị
exactly, the monk will go to the donor and say, "Dear donor, the purpose that you intended with the money that you donated has not been fulfilled. Find out what happened before your money perishes." Hoặc không thì có thể nói với cách là thưa các thí chủ, là cái số tiền của mọi người đã không có được sử dụng đúng mục đích ban đầu, thì xin mọi người hãy xem xét lại, hãy tìm hiểu lại để cái phương tiện, để cái công đức của mọi người không có bị tổn hại. Now this is so important because if the monk doesn't go to the donor and doesn't inform the donor that the money was not used for the monk, if he doesn't inform the donor, then the monk has an offense against a rule. Khi mà nhà sư không có làm cái việc đó, tức là không đến gặp thí chủ và nói cho họ biết là số tiền, cái sự cúng dường của họ được sử dụng sai mục đích, thì lúc đó chính vị sư đó bị đứt giới. And for not telling the donor that the money was not used for the monk has to find another monk and say, "Oh, Venerable Sir, I have committed an offense against Vinaya. I will be mindful next time." Thì và nếu mà sư bị, tức là nếu mà sư không có đến gặp thí chủ và giải thích cho họ, thì vị sư đó sẽ coi là phạm giới. Thì khi phạm giới là phải tìm một vị tỳ kheo khác để sám hối là kính bạch đại đức, con đã phạm giới, thì con xin hứa là nói chung con sẽ giữ chánh niệm một lần tới. In other words, the monk has total responsibility for that how the money was used and whether it was used for him. And if it was not used for him, he is obliged to inform the true owner of the money. Tức là vị sư không giữ tiền, nhưng mà vị sư có trách nhiệm với cái số tiền mà mình được cúng dường, để xem nó được sử dụng vào mục đích gì, nó có được sử dụng cho mình không. Nếu mà nó không được sử dụng cho mình hoặc là cho đúng cái mục đích ban đầu, thì nhà sư có trách nhiệm là phải đi thông báo với các thí chủ cúng dường. So what is it that you have actually donated? Như vậy thì cuối cùng, tức là vậy thì bạn đang cúng dường cái gì? You have donated that what the assistant provides for the monk, which the monk needs. Thật ra là bạn cúng dường cái mà người trợ giả sẽ mua cho sư khi mà sư cần. Okay, so suppose that the monk needs rope, so the monk goes to the assistant and says, "I need a rope." The assistant will go buy a rope, give it to the monk. Then you have not donated money for rope, you have donated rope. Ví dụ như là sư cần y, trợ giả đi cầm cái tiền nó đi mua y, đi dâng y cho sư, thì cái mà cái mọi người dâng không phải là tiền mua y mà là y. So in this case, when you donate money for cameras, equipment, and paintings, and whatever labor or whatever else would be needed for the Dhamma project, you do not donate money for project, you donate Dhamma. Nên là khi mà mọi người cúng dường tiền để mà làm cái video về cái bài giảng thiền, thì các bạn không phải là cúng dường tiền để làm video, mà là các bạn đang cúng dường pháp cho chúng sinh. Sadhu, sadhu, sadhu. And certainly you know that Sampadhanam Dhammadanam Jinati, which means the donation of Dhamma is the greatest donation of all. Và mình cũng là pháp thí là thắng mọi thí, tức là pháp thí là cái thí cao thượng nhất. That's because all of the 10 donations that I have mentioned are impermanent. But donation of Dhamma leads to permanent attainment of Nibbana. Bởi vì tất cả cái 10 cái loại cúng dường mà hồi nãy sư liệt kê ra là vô thường, nhưng mà cái mà khi mà mình bố thí pháp á, thì pháp là thứ mà dẫn cho mọi người đến với Niết Bàn, và sư dùng từ là dẫn mọi người đến với cái thường là Niết Bàn. Now some of you have also donated robe, some of you have donated meal, some of you have donated medicine. Một số trong các bạn đã cúng dường y áo, cúng dường thuốc men, cúng dường chú xứ, cúng dường vật thực. So now it is good for you to know how big is that merit that you get from what you have donated.
Và bây giờ các bạn cũng nên biết là cái phước báu các bạn đã làm nó nhiều như thế nào. Tức là các phước báu các bạn vừa làm nó nhiều như thế nào. Because that merit is what you share with your deceased relatives, not that food itself or the robe. Bởi vì cái phước báu là cái mà mình hồi hướng và mình chia phước cho những người đã khuất, chứ không phải là mình chia cái áo hoặc là cái đồ ăn mà mình cúng dường. So the Buddha has explained in the Dakkhina Sutta, I think it's number 142 in Majjhima Nikaya, that if you donate a good meal, a complete meal to a dog or to an animal actually, then you will receive a good meal of the same thing 100 times again. Nếu mà mình cúng dường cái gì đó cho súc sinh, ví dụ một bữa ăn cho một con chó, thì mình sẽ nhận lại được 100 lần nữa. This would be the direct understanding, but the great masters of ancient times explain that you will get 100 lives complete in long lifespan. 5 things. First one is long. So that according to the commentary. Trong phần chú giải thì có ghi rõ là, tức là nếu mà mình if we give meal to dog, we have one meal to dog. Okay. Then we will have 100 long lives lifespan. according to the commentaries. Theo như phần chú giải thì nếu mà mình cúng dường một bữa ăn cho một con chó thì mình sẽ có 100 kiếp sống lâu. So in 5 things. First one is long lifespan, then beauty, đẹp, then pleasure, sự thoải mái, or happiness, nói chung là sự hạnh phúc, sự thoải mái, power, sức mạnh, and intelligence. và sự thông minh. So whether it is 100 lives or 100 times that what you gave, I don't think this is very important. Simply you will get a huge merit. Thì cái việc là mình có 100 lần cái bữa ăn đó hay là mình có 100 cái kiếp mà nó tức 100 cái kiếp mà mình được 5 cái thứ vừa rồi ấy, thì tôi nghĩ nó cũng không có khác biệt lắm. Cái ý ở đây là khi mình cúng dường như vậy thì cái mình nhận được lại sẽ rất là nhiều. This was in case if you donate one good meal to an animal. Đây là trong trường hợp là mình cúng dường một bữa ăn cho một súc sinh. Now suppose you donate one good meal to a bad person who kills or steals or commits adultery or tells lies or drinks alcohol. Đó là còn nếu mà trường hợp là mình cúng dường một bữa ăn ngon cho, trước là một bữa ăn ngon cho súc sinh, còn bây giờ là một bữa ăn ngon cho một người đã phạm một trong 5 giới, ví dụ người đó giết người đó nói dối, tà dâm, người đó uống rượu hoặc là người đó ăn cắp. Then the merit will be 1,000 times. Thì cái phước báu nó sẽ lần nhân lên 1.000 lần. I would expect that this would be when you give it to that bad person not to do that bad deed. For example, he's a poor person, wants to steal because they have nothing to eat. You would give them the meal so that they don't have to steal. Thì mình nên hiểu cái chuyện này là, ví dụ là mình làm cái việc đó để ủng hộ cho cái việc là người đó sẽ không có phạm tội nữa. Ví dụ như là mình cho một người nghèo một bữa ăn ngon chẳng hạn, thì cái việc đó sẽ giúp cho người ta không có ăn cắp để có một bữa ăn ngon, để có một bữa ăn. Tức là mình hỗ trợ cho cái việc người đó sẽ không có phải. But that's just my personal opinion. Nhưng mà cái đó là cái mà sư nghĩ. Cái phần này là sư nghĩ trước là trong chú giải. Now suppose you donate a very good meal to a person who is virtuous, who follows the 5 precepts. Còn nếu mà mình cúng dường một bữa ăn cho một vị tôn quý, một người mà giữ giới, then the result will be 100,000 times. Thì cái phước báo có lại đó là 100.000 lần. Now suppose you donate a good meal to somebody who is not a follower of the Buddha, but he is an ascetic, practicing hard meditation in the forest, and through deep attainment of concentration has attained jhana and suppressed his lust and illness. Bây giờ còn trường hợp là mình cúng dường một bữa ăn cho
một người tuy không theo Đức Phật, tức là không phải là Phật tử hay không hành theo Đức Phật, nhưng mà vị đó là một ẩn sĩ tu trong rừng lâu năm và đạt được các tầng thiền, và phần nào đó giảm thiểu được ham muốn và tà mạn. So in that case, because that person has suppressed their defilements, which is very powerful, if you donate one meal to that kind of person, the result is 10 billion times. Thì khi đó, bởi vì cái vị đó là một vị đã phần nào giảm bớt được phiền não của mình, thì cái phước báu đó sẽ là 1 billion, 10 billion. One with 10 10 zeros. tỷ lần. Thì cái phước báu nó sẽ là 10 tỷ lần. It's, you know, like the 100,000 times 100,000. Yeah. So it's 5 and 5 zeros is 10 billion. So then, if you donate to somebody who aspires, who tries, who really strives hard to become a stream enter. Nếu mà bây giờ các bạn cúng dường cho một người mà đang cố gắng để trở thành một vị thánh nhập lưu, so you could see that the numbers went really, really fast and far. At least this would be 10 billion times 10 billion. But the Buddha says unlimited, uncountable merit. thì cái phước báu này là không thể đong đếm được, thì có thể tưởng tượng kiểu như 10 tỷ lần nhân cho 10 tỷ lần. Then what to talk about a stream enter? This would be even much more. Đấy là một người đang cố gắng thành thánh nhập lưu thôi, chứ còn nếu mà đó là một vị thánh nhập lưu thì cái phước báu này nó còn lớn dữ nữa. What about a stream enter who tries hard to become a once returner? Hay là một vị thánh nhập lưu đang cố gắng để trở thành một vị thánh nhất nhất lai. What about a once returner? Trong một vị thánh nhất lai thì sao? Once returner who tries to be a non-returner. Một vị thánh đã nhất lai rồi và đang thực tập để thành thánh bất lai, để ngộ được thánh bất lai. Non-returner. Một vị thánh bất lai. Non-returner who tries to be an arahant. Hoặc là một vị thánh bất lai đang cố để trở thành một vị A-la-hán. Arahant. Và một vị A-la-hán. Silent Buddha, Pajjika Buddha. Hoặc là một vị Phật độc giác. Or the Buddha himself. Hay là Đức Phật. So these would be totally uncountable. Nói chung là nó lại cả vô cùng không thể đong đếm được. So now the thing is that monks are not allowed to reveal to people what is their attainment. Vấn đề là Đức Phật thì không cho phép được, tức là Đức Phật thì không cho phép people, like monk and people, right? No, for lay people. We can reveal to monks. So lay people cannot tell. Monks cannot tell to lay people. Okay. Một vị sư thì không được nói cho cư sĩ biết là mình đang chứng ngộ ở tầng này. That's because if one monk thinks wrongly about themselves, you know, they think they're enlightened and they're not, then they would defile the perception of what does it mean to be enlightened. Bởi vì khi mà một vị sư nói rằng họ chứng ngộ rồi trong khi họ chưa chứng ngộ, thì điều đó sẽ làm cho những người khác có cái tri giác sai lầm về sự chứng ngộ. It's very common that people think they're enlightened and they're not. Cái việc một người nghĩ mình đã giác ngộ khi thực ra họ chưa giác ngộ rất là phổ biến. So to avoid confusion and misunderstanding, monks are not allowed to reveal whether they're enlightened or not. Nên là để giảm thiểu những sự hoang mang và bối rối thì và hiểu sai, thì tu sĩ, tức là sư, không được nói cho cư sĩ biết mình đang chứng ngộ ở tầng nào. But every monk becomes monk in order to be enlightened. Nhưng mà các nhà sư trở thành sư để giác ngộ, vì họ tiến đến sự giác ngộ. And therefore, they count as the person who is trying to become a stream enter. They count. Nên là các nhà sư sẽ được tính như là những vị đang cố gắng để trở thành một vị thánh nhập lưu. So if you donate to any monk, you donate to a person who tries to become a stream enter, therefore you have uncountable merit. Nên là khi mà mình cúng dường cho một vị sư, tức là mình đang cúng dường cho một vị trên con đường trở thành thánh nhập lưu, thì ra cái phước báu mình có được sẽ là không thể đong đếm được. And it is this uncountable merit which you share with your deceased relatives. Và chính cái phước báu không thể đong đếm được này là thứ mà mình có thể
hồi hướng và chia lại cho những người thân đạo Phật. So who are those deceased relatives? Những người thân đạo Phật đó là ai? Out of the 31 worlds, there is only one world where the beings can accept your merit. Trong 31 cảnh giới thì chỉ có một cảnh giới mà chúng sinh ở đó có thể nhận được cái phước báu mà mọi người chia. And that is the world of ghosts. Đó là cõi ngạ quỷ. There are four species of ghosts. Vì có 4 loại ngạ quỷ. Only one of them can receive your donation. Và trong 4 loại đó thì chỉ có một loại có thể nhận được cái mình chia thôi. They're called the paradattūpajīvino petā, which means the ghosts who depend on the donations of others, whose life depends on the donations of others. Thì cái tên của cái tên của giới ngạ quỷ, cái loại ngạ quỷ đó là quỷ mà dựa vào, tức là cái cuộc sống của loại ngạ quỷ đó thì dựa vào sự cúng dường của mình. Yeah, I need to brief. So that kind of ghost is like the one who really closest, like the closest to us, the nearest to us. The one No, all of the four are there. Không, cả 4 loại đều gần chị hết. Okay, so I would like just very briefly, just in words, I would like to briefly list the remaining 9 kinds of merit, so you know what are the things that you may share. Thầy sẽ nói ngắn gọn về 9 loại phước báu mà mình có thể chia. So first was generosity. Rộng lượng. Second one, ethics, if you follow Giới đức, those. giới hạnh. And meditation. Hành thiền. Then showing respect to older people, the monks or the Buddha. Bày tỏ sự kính trọng với những người lớn tuổi, với Đức Phật hoặc là với các nhà sư. And assisting the monks, for example, by carrying things or preparing things, such like this lady and this lady were carrying or bringing me juice and so on. Ví dụ như là trợ giúp cho các nhà sư, kiểu như là mang đồ hộ hoặc là dâng nước, hoặc là như là hồi nãy mọi người làm. Yeah, because you were cooking or bringing things or cleaning things or preparing things in such a way that monks can use it without worry about their vinaya. All that is the merit of assisting monks. Kể cả những việc là mình lau dọn, mình chuẩn bị, mình nấu nướng, hoặc là mình làm mọi thứ làm sao để sư không có bị phạm giới, để sư có thể yên tâm rằng mình không bị phạm giới, thì đó cũng được tính trong cái phước báu giúp đỡ là trợ. Sharing merit is also a merit. Cái việc là mình hồi hướng phước báu, mình chia phước với cái bản thân nó cũng là một phước báu. Now, as that man donated the financial resources, all of you said sadhu, sadhu, sadhu. That is merit, when you rejoice from others' merit. Và khi mà một người khác, một người ví dụ như anh Bình, anh cúng người, chị Thảo cúng người hiện tại, tất cả mọi người cùng sadhu, tức là mình vui với cái sự với cái phước báu của người khác cũng được tính là một phước báu. Listening to Dhamma is merit. Nghe pháp là một phước báu. Right now you are gaining merit just by sitting here. Giống như mọi người ngồi đây là mà cũng có phước báu và từ việc nghe pháp. Teaching Dhamma is a merit. Dạy pháp, chia sẻ pháp cũng là một phước báu. And accepting the fact that these 9 are really merit and following them is also a merit. Và cái việc là biết rằng và chấp nhận rằng 9 cái việc, 9 thứ mình kể trên là một phước báu, cũng bản thân nó là một phước báu. Okay, so now when you are sharing merit, according to scriptures, we always see people sharing merit of donation, only the first kind of merit. Khi bây giờ mà khi mà mình chia phước thì trong kinh điển thì mình chỉ thấy có một thôi là bố thí cúng dường. But because the scriptures do not reject that it would be possible to share the other 9 kinds of merit, it's always good for you to rejoice of your merit and
share all of your merits. Nhưng mà vì kinh điển cũng không có phản đối cái việc là 9 loại còn lại không được tính là phước báu, nên là lúc nói chung là tốt khi mà mình làm những việc có phước báu và chia phước. So one nun asked me if she is paying respect to the Buddha and if she is chanting the chantings, isn't that a merit to which she can share with others, with her relatives? Có một sư cô hỏi, có một cô tu nữ hỏi sư là khi mà lạy Phật, khi mà đảnh lễ Phật, khi mà tụng kinh thì nó có được tính là phước báo hay không, và có thể chia phước cho hồi hướng, chia phước cho người các Phật hay không? So although that is a merit, and although the scriptures do not reject that this could be shared, if the scriptures ever speak about anybody sharing merit, it's always merit of donation. Mặc dù là trong kinh điển thì không có phản đối và không có loại bỏ cái hình thức tức là cái phước báu này, nhưng mà trong kinh điển, trong tất cả những cái bài viết của kinh điển thì cái phước báu mà mình tìm thấy để mà mình có thể, cái phước báu mà mọi người hay làm để hồi hướng thường là bố thí Phật cúng dường. So now the ghosts in the realm of paradattūpajīvino petā, they are totally empty. Ngạ quỷ mà ở cái giới mà có thể nhận phước của mình ấy, nó là tức là nó là rỗng, nó là không, nó là rỗng, nó chung là nó rỗng đấy. They are empty by the fact that they have absolutely nothing. Nó rỗng, dùng rỗng vào cái nghĩa là nó, cái ngạ quỷ đấy không có cái gì hết. They have tiny mouth and a large belly. Rồi có miệng rất là nhỏ, bụng rất là to. And they have no clothes. Không có quần áo. Và tức là khóa những cái câu hỏi luân hồi thì mình biết là những họ hàng tất cả, tức là mình luôn, tức là mình có rất là nhiều họ hàng sự liên kết thông qua vòng luân hồi, thì có thể là trong cái kiếp này cái người họ hàng mà mình chứng kiến họ đã qua đời, không có ở trong thế giới ngoại quỷ mình đang nói tới, thì vẫn có thể rất là nhiều cái xác suất để một trong những người họ hàng trong một cái kiếp nào đó của mình ở trong cái giới đó, ở trong cái cảnh giới đó. So it's good for everybody to share their merits. Nên là cái việc là mình hồi hướng và chia sẻ cho và quỷ đó là tốt cho tất cả mọi người, nên là tất cả mọi người nên. So now the thing is that when you're sharing merit, most importantly you share your merit by word and mind. Khi mà mình chia phước thì mình sẽ thường hay chia phước bằng từ ngữ và tâm. By mind you do it because you remember what was the merit you did, and you think of those your passed away relatives as gaining those uncountable benefits from your merit. So by word, by mind. This is by mind. By mind you remember. You remember what you did and think about the uncountable benefits that will be received by the deceased relatives. Thì bằng tâm thì mình sẽ bằng cách là mình nhớ lại cái phước báu mình đã làm và mình hướng cái phước báu đó, tức là cái phước báu không thể đong đếm được đó, đến cho cái người đã mất. By word, you do it by reciting the words which the Buddha suggested in Khuddaka Nikaya Theravada Sutta. Còn bằng từ ngữ thì mình bằng cách mình tụng lại một cái bài kinh mà Đức Phật đã dạy. Those words literally means, this is for my relatives, may my relatives be happy. Thì cái bài kinh nó có cái nghĩa nó nói là đây là phước báu cho tức là cho thân quyến của tôi, mong rằng thân quyến của tôi sẽ nhận được cái phước lành này. So when you are reciting together with Mr. Ben, you use the Pali words idang no nyatina hotu sukhita hontu nyati.
khi mà mình tụng nãy giờ là mình dùng cái câu gì vậy? I think you can remember it. That's the one they recited. You don't know? Okay. So idam me nyati nang hotu. This is for my relatives. Dạ, câu đầu tiên là đây là cho thân quyến của tôi. Sukhita hontu nyatayo. May the relatives be happy. Cái câu sau là mong cho thân quyến của tôi sẽ được ăn. So the Buddha actually taught this to the king Bimbisara. Đức Phật dạy cái câu này cho nhà vua Bimbisara. Long ago, very long ago, before the Buddha Gautama, during a previous Buddha, some people, they were responsible for donations of food for monks, and instead of keeping it for the monks, they ate it and broke the things and just left. So it's like long time ago before the Buddha. Bởi vì trước khi, tức là nó là một, so is the Buddha was there or no, it's just like somebody long before the Buddha was there? Long before the Buddha Gautama, but during a different Buddha. I think it was Buddha Kasa. Tức là vào một cái thời Đức Phật khác, đấy thì Đức Phật Gautama, Đức Phật này chưa ra đời, Đức Phật Gautama chưa ra đời. Thì có một số người được nhận cái đồ ăn, tức là đồ ăn nó đáng lẽ phải được cúng dường lên các nhà sư, nhưng mà thay vì họ cúng dường thì họ ăn xong rồi họ đập bể đồ rồi họ bỏ đi. And because of that, they were born as the paradattūpajīvino. Và vì như vậy thì họ đã được tái sinh trong cái kiếp ngạ quỷ. Then they were really suffering, and so they came up to the Buddha and they asked him what to do. Bởi vì họ rất là, tức là họ rất là đau, rất là khổ, nên họ mới tới gặp Đức Phật Gautama và hỏi rằng liệu họ có thể làm gì. And he said, I don't know exactly the number, let's say 400,000. So he said, after 400,000 years, there will be another Buddha, and there will be a king who was your relative from past lives, and he will then share merit for you. Không phải Đức Phật Gautama mà thời Đức Phật Ca Diếp. Không, em ý là trước khi Đức Phật Gautama ra đời. Đây là cái sự tích là ý là các ngài rồi. Đấy, Đức Phật Ca Diếp bảo là đợi đến khi nào Đức Phật Gautama ra đời rồi thì những người đấy mới được là thì sư không có nhớ được cái con số. Kasapa là Ca Diếp. Là sư không có nhớ được con số chính xác, nhưng bây giờ sư cứ đặt ra một con số là 400.000 năm đi. Thì khi mà những người đó đến gặp Đức Phật ở vào đó thì Đức Phật mới nói là trong khoảng 400.000 năm nữa thì có một Đức Phật khác sẽ ra đời, và có một vị vua sẽ là họ hàng, tức là sẽ là họ hàng của các bạn trong một kiếp nào đó của quá khứ. And they thought, only 400,000 years. Cái sao họ nghĩ là của chỉ có 400.000 năm thôi sao? So after 400,000 years, the king Bimbisara met with the Buddha, and he made a huge donation to the Buddha, but he didn't know that he should share his merit. Vào cái thời của Đức Phật Gautama thì vua Bimbisara cúng dường cho Đức Phật rất là nhiều, nhưng mà sorry, he doesn't know about the relative, right? Nhưng mà Đức vua Bimbisara thì không có biết là những người họ hàng của mình đang ở cảnh giới đặc biệt. So at night, you know, those ghosts who are waiting 400,000 years for the shared merit were quite distressed. So they came to the king and they were disturbing him throughout the night by screams and strange, unpleasant ways. Và khi đó thì những cái ngạ quỷ này đã đợi 400.000 năm để đợi vua Bimbisara mà ngài không biết, thành ra ức chế quá nên là hàng đêm rồi đến quý tức là la hét rồi làm nhiều trò để vua ngủ không có được. So the king Bimbisara was quite surprised.
Nên là vua thì khá là ngạc nhiên. I made such a big donation for the Buddha and now throughout the night I'm disturbed by ghosts. Nhà vua ngạc nhiên là ủa sao mình cúng dường nhiều rồi mà buổi tối vẫn bị ma phá. So the next day he came up to the Buddha and he said, "Oh dear Buddha, you know, I donated to you so much yesterday and throughout the night I was disturbed by ghosts." Thì vua Misara mới đến trình bày với Đức Phật là đã kính bạch Đức Phật, hôm qua con cúng dường cho ngài rất là nhiều nhưng mà tại sao buổi tối con vẫn bị quấy nhiễu bởi ngạ quỷ. So the Buddha said, "That's because you didn't share your merit." Thì Đức Phật nói là đó là tại vì con đã không có chia phúc. So the king said, "Okay, so I will make a new donation for you." Nên là Đức vua mới nói là vâng, bây giờ con sẽ cúng dường thêm. So then the king Bimbisara organized a large, huge donation for the Buddha together with many monks, donation of food and robes. Đến khi đó thì lúc đó thì nhà vua Visara mới chuẩn bị rất là nhiều thứ để cúng dường cho Đức Phật và tăng đoàn, robes, meals, gồm có vật thực, y áo. And as he was donating it, he said, "Idang me ñātinang hotu sukhita hontu ñā." Và khi mà trong lúc mà Đức vua đang cúng dường thì ngài đọc cái câu đó. And the Buddha, by his psychic power, made all of those codes visible to the king, so the king could see that as he was donating the food to the monks, suddenly delicious food appeared in the hands of the hosts. Và lúc đấy thì Đức Phật mới dùng các thần thông để làm cho những loại ngạ quỷ đó hiện lên để nhà vua có thể thấy được những ngạ quỷ đó. Thì nhà vua mới thấy rằng là trong lúc mà nhà vua đang cúng dường cho các tăng, cho các sư, thì đột nhiên là đồ ăn xuất hiện ở trên tay, đồ ăn ngon xuất hiện ở trên tay của những ngạ quỷ đó. As he donated robes to the monks, he could see how beautiful clothes appeared on the bodies of the hosts. Và khi nhà vua cúng dường y áo cho chư tăng thì nhà vua cũng thấy là quần áo đẹp bắt đầu xuất hiện ở trên người của những ngạ quỷ đó. So since then, traditionally, people share their merit by mind and word. Và từ đó thì mọi người mới chia phước bằng tâm và bằng từ ngữ. Now, traditionally, in Buddhist countries such as Myanmar, Sri Lanka, possibly also Thailand, the lay people also pour water into a cup. Theo như truyền thống thì ở các nước Phật giáo, trong Phật giáo nguyên thủy như Tức Lan hoặc là Miến Điện, và có thể cả Thái Lan nữa, thì khi chi phước thì người ta đổ nước vào trong cái ly. Although this tradition is not mentioned in any Pali scriptures whatsoever, I believe it's a very good tradition. Mặc dù là cái truyền thống này không có được đề cập đến bất kỳ một nơi nào trong kinh điển tiếng Pali, thì sư vẫn nghĩ rằng đây là một cái cách làm tốt, một cái hình thức tốt. That's because, you know, many people are stressed from their daily life. They have a lot of duties, a lot of responsibilities. So sometimes even if they think about it, even if they say it, they are not enough mindful and it's not that powerful. Bởi vì một ngày ấy thì mình rất là bị bởi vì trong ngày ấy thì mình rất là dễ bị áp lực, căng thẳng, nên là khi mà mình nói cái câu đó thì mình cũng không đủ chánh niệm. So adding a bodily activity to the mind and speech may help the lay people to be more mindful of their sharing merit. Nên là khi mình làm, tức là mình có một cái hành động cụ thể tác động lên thân và tâm, thì lúc đấy mình sẽ giữ cái tâm mình lại và mình sẽ chánh niệm hơn trong cái công của mình làm. So according to the Sri Lankan explanation of the symbolics, the cup is like the ghost. The ghost is empty, has nothing. The cup is totally empty, there is nothing in it. Thì theo như truyền thống, theo như giải thích ở bên Tức Lan,
thì cái cốc rỗng này nó như là ngạ quỷ, là không có cái gì hết, trống rỗng. Now, the jar is filled. It's like your merit. It's totally filled with water, just like you are totally filled with the merit. Còn cái bình thì nó đầy nước, cũng giống như là nó tượng trưng cho phước báu của mình. Thì cái bình này nó tượng trưng cho các bạn đang rất là nhiều phước báu. Now, as you are pouring the water from the jar, it's like when you are when your merit is coming and fulfilling the needs of the deceased relatives. Nên là khi mình rót nước ở trong cái bình ra thì giống như là mình đang làm đầy cái phước báu của cái phần bị trống. And therefore, how much of the cup would you like to fill? Nên là như vậy thì nếu mà như vậy thì các bạn muốn làm đầy cái cốc này đến mức nào? Do you think that filling half of the cup would be enough? Mình nghĩ là làm đầy nửa cốc thôi có đủ không? No. Nên là không đủ. Do you think that filling the cup completely would be enough? Còn làm đầy cái cốc luôn này sao? No. Không. Traditionally, you overfill the cup so that water overflows. Thì thường là mình sẽ làm cái đó, mình sẽ đổ nước đầy, nước nó tràn ra luôn. That's why you have the tray so the water doesn't go anywhere. Nên tại sao mình có cái khay để nước nó không có đổ lên đấy. So when you are sharing merit, you're sharing uncountable amount of merit with one kind of ghosts, of your deceased relatives who cannot get what they want by any other means. Nên tức là khi mà mình chia, so when you share merit, right? Khi mà mình chia phước tức là mình đang truyền, không phải truyền, tức là mình đang chia lại tất cả những phước báu mà không thể đong đếm được đó đến cho cái loại ngạ, đến cho cái giới ngạ quỷ mà cần nó, không có gì mà cần nó. Now, unlike in this case where you pour the water from the jar into the glass and therefore the water reduces in the jar, in the case of sharing merit, your merit actually increases. Có một chút khác biệt, tức là khi mà mình đổ nước vào cái ly thì cái nước ở trong cái ly nó sẽ giảm xuống. Nhưng mà khi mình hồi hướng và mình chia phước thì phước của mình thật ra nó lại tăng lên. It's like with loving kindness. The more you share, the more powerful is your own happiness. Giống như khi mà mình ngồi thiền tâm trải tâm từ thì mình trải tâm từ nó càng nhiều thì cái tâm từ trong mình nó lại càng mạnh. So I will be reciting some things in Pali. Đầu tiên là bây giờ sư sẽ tụng một câu tiếng Pali While you are pouring the water. trong lúc mà mọi người đổ nước. First, you will repeat after me the idang me nhati nang hotu and so on for 3 times. Đầu tiên là mình sẽ tụng với câu idam me nhang hotu. Idam me punyam 3 lần. Tức là mình sẽ tụng theo sư 3 lần. And then idang means this, so you do not need to say punya, you know. Idang me punyam may be correct in some context, but in this case you do not have to use the word punyam, which means merit. This means this what you have donated, that whatever you think of that you have donated, may nyati nang hotu, may it be for my relatives. Trong đây thì mình không có đọc idam me punyam bởi vì idam là cái này, thì punyam là phước báu. Thì trong trường hợp này khi mình nói cái này là mình đã đang nghĩ đến cái phước báu mà mình chia sẻ rồi, thì ra chỉ cần nói cái này là được, không cần nói chữ phước báu nữa. Thế nên nó chỉ là idam gì đó đằng sau hơn là cái này sẽ cho thân quyến của tôi. Then I will recite for you certain well-wishing. Rồi sau đó you gonna recite. Sau đó sư sẽ đọc một lời phúc. Which means first 2 verses are coming from the sutta that the Buddha recited for the king Bimbisara when he taught him about sharing merit.
Thì hai cái đoạn đầu tiên sẽ đến từ cái bài kinh mà Đức Phật đọc cho vua Bimbisara khi mà ngài chưa rút. where he explained that like rivers flow into the ocean, like the water of rivers anyway will flow into the ocean, in the same way your marriage will anyway will flow, will fill, like the river, like the water in rivers anyway fills the ocean. In the same way, your marriage fill the needs of your deceased relatives. Thế câu đó có nghĩa là cũng giống như nước từ sông ngòi sẽ làm đầy đại dương, thì cái phước báu của bạn cũng sẽ làm đầy cho cái giới ngạ quỷ mà đang cần nó. Like the water of a rain that rains over a rocky mountain will anyway flow to the ground. In the same way, your merit will anyway come to the deceased relatives. Hay cũng giống như là khi nước mưa rơi xuống và kiểu gì nước mưa cũng thấm vào, thì cũng như vậy, cái phước báu của bạn kiểu gì cũng sẽ đến được với những ngạ quỷ mà đang cần. And then I will wish you that whatever are your needs or desires, all that, may that be fulfilled very soon and totally, completely, like the full moon on the 15th day of full moon day, or like the heavenly gem which shines the most powerful. Và sau đó thì sư sẽ đọc một câu chúc phúc, nghĩa là chúc cho tất cả những ước mong, những ước nguyện, những mong muốn của mọi người đều sẽ được thành tựu, giống như là cái gì nhỉ? Đúng rồi, trăng trong ngày long, hoặc là cũng giống như là viên ngọc ở trên trời tỏa sáng rất là mạnh mẽ. And this is for sharing with hosts, and then we will take just very few minutes, that will be very short, for inviting deities to rejoice of the merit, which is traditionally found in Sri Lanka. Sau đó thì mình sẽ dùng một vài phút để mời các chư tiên đến để cùng hoan hỷ, cùng tiếp xúc cho cái việc hướng và chia phước này. Đó là một cái truyền thống của bên Thích Lan. Okay, so I suggest that anybody of you takes the jar. Maybe you can take it, and all others can touch you. Lên mọi người đục chị tại vì nó quay lên mọi người đục cho nó dễ. Thằng này tay thích nặng rồi. Chin, where's Kusena? I don't know. And Kusena could easily take photo of all with the camera. Did you find it? No. Yeah. Okay. So you can also join because you were donating Dhamma throughout the time. Đưa em cái máy chụp hình. Okay. Please wait. Không có lấy hết. Is it recording? Yes. One record and one take a picture. Okay. So first you start very slowly, not too slowly, not quickly.
little by little pour. It may take maybe 2-3 minutes. So first you take the jar in your hand and start pouring, and after you start pouring, we will start presenting. Bây giờ chị bắt đầu cầm chị đổ, nhưng mà đổ đừng có nhanh quá, đừng có chậm quá, đừng từ từ. Liền mạch. Các cảm giác từ từ thực sự tự kinh. Đổ với động tục được. Idam me nyatinam hotu sukhita hontu nyatayo idam me nyatinam hotu sukhita hontu nyatayo idam me nyatinam hotu sukhita hontu nyatayo yatha varivaha pura paripurenti sagaram evameva ito dinnam petānam upakappati unname udakam uttam yatha ninnam pavattati evameva ito dinnam petānam upakappati ichchitam pacchitam turiham kittameva samichatu sabbe purentu sankappa Jando pannaraso yata ichchitam pathitam turiham kittameva samicchatu sabbe purentu sankappa pannaraso Jando pannaraso yata ichchitam pathitam turiham kittameva samicchatu sabbe purentu sankappa manjotiraso yata. Sadhu, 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 sadhu. Now you can recite sharing right in Vietnamese. Dạ, bây giờ mọi người có thể tụng hồi hướng ba chi phúc và tiếng Việt. You can, Chư Thiên đại nha. Chư thiên ngự trên hư không, địa cầu thường ngự rõ thông mọi điều. Long vương thần lực có nhiều, đồng xin hoan hỷ phương điều chúng con. Hộ trì Phật giáo tăng bồi, các bậc thầy tổ an vui lâu dài. Khuyên thuộc tranh khỏi nạn tai, chúng sanh được hướng phương dài bền lâu. Chúng con vui thu đạo màu, tu hành tinh tấn ngõ hậu vô sanh. Do sự phương bao mà chúng con đã trong sạch làm đây, hay là ban duyên lành để dứt khỏi những điều ô nhiễm ngủ ngầm nơi tâm trong ngày vị lai. Idang no nha đi hàng hôn tu sukhita hôn tu nha tayo. Idang no nha đi hàng hôn tu sukhita hôn tu nha tayo. Idang no nha đi hàng hôn tu sukhita hôn tu nha tayo. Idang wadame punyang asabang kajabang hotu anagate sadhu sadhu sadhu. we have the main source and the past religion. Và để đáp lại cái lời mời của mình thì các chư thiên sẽ theo để hộ độ mình, hộ độ cho cái giáo pháp của Đức Phật. So for that you will recite, you will repeat what I say. Bây giờ mình sẽ nhắc lại cho mình sẽ xem là So first I will explain the meaning, it's very brief. đầu tiên tôi sẽ giải thích cái nghĩa của nó ngắn gọn. So first line is Akasata Jabumata, which means both in heaven and on the ground. Và trên
trên trời và dưới mặt đất. The deities and dragons of great powers. Các chư thiên dragon đấy, các chư thiên và rồng đều có rất Long nhiều sức vương. mạnh. Long vương. Long vương là rất mạnh. Okay. May they rejoice in this merit. Mong họ hãy cùng hoan hỉ với phước báu này. And for a long time, may they protect the Buddha's teachings, the Buddha's religion, and me. Và xin họ hãy xin quý vị hãy hộ độ cho the Buddha teaching, the Buddha religion. Xin các ngài hãy hộ độ cho giáo pháp của Đức Phật. Xin các ngài hộ độ cho Phật giáo và hộ độ cho con. So you can repeat after me. Mọi người đọc theo. Akasattha. Akasattha. Japomata. Devanaga. Mahithika. Punyantang. Anumoditva. Chiram. Rakhantu. Desanam. Akasattha. Japomata. Devanaga. Mahithika. Punyantang. Anumoditva. Chiram. Rakhantu. Sasanam. Akasattha. Japomata. Devanaga. Mahithika. Punyantang. Anumoditva.